gì? 10 ly, 4 ly chanh dâu rồi nè, với lại 6 ly thái xanh. Gọi chồng ra làm phụ chị em đang gấp. Em gấp chưa? Có 15 hay 20? Dạ 15. Ok. 10 ly. Trời ơi, chồng chị mới đi ship. Quá đã rồi. Xin lỗi, cưng chị cũng hết trà đó. Con trà cũng hết luôn. Không hiểu, có những ngày nó cũng quẹt như vậy đó. Tại hôm nay ổng mua, ổng làm gió cái hồi chiều, tưởng đâu là mua tới giờ ổng mua. Rồi, có nghe này chắc là hết trà luôn đó nha. Hết da mà. Ok. Bắt con bé cốt ra làm ba em bé. Chị cảm ơn nha. Hai mấy đứa thông cảm tại bạn có ly chị nhờ bạn làm xong trước. Hỏi uống gì mọi ơi? Được rồi. Sắp thành công rồi. Không thành công thì thành công đi. Không sao. Em không sao. Mà mình thấy sao?